Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay, tôi sẽ thực hiện một cái bài kiểm thử để chiều theo nguyện vọng của một người anh em đã xem video clip của tôi trong thời gian qua. Đó chính là những bài kiểm thử dựa trên đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực xoay quanh 3 vị sĩ quan mà các bạn đang được nhìn thấy ở trên màn hình. Cụ thể, đó chính là cô làng Baram Havok, quý cô đoạt mạng, cô làng Lady Shadow là Dạo Anh và anh chàng Lord of Order là chúa tể trật tự. Cả ba sĩ quan này sẽ được bắt cặp lần lượt với nhau ở trên đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực và sau đó cho tấn công lẫn nhau để chúng ta cùng xem cặp đôi nào sẽ là cặp đôi vô địch trong cái bài kiểm thử này. Thì hy vọng là thông qua cái bài kiểm thử này các bạn cũng đã có được lựa chọn dành cho riêng mình. Ok, và trước khi bắt đầu cái phần kiểm thử tiếp theo thì các bạn cũng đừng quên để lại cho mình một like, share và comment ở bên dưới là các bạn cần tìm kiếm thêm thông tin về những cái bài kiểm thử nào thì cũng cho mình thêm cái gợi ý để chúng ta có thể sắp xếp thời gian thực hiện cái bài kiểm thử dành cho các bạn. Còn bây giờ, let's go! Rồi, trước tiên để các bạn thấy rõ về cái bài kiểm thử này, mình sẽ sử dụng đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của sư đoàn tiên phong và lần lượt thay thế cái vị trí sĩ quan phụ của anh chàng chúa tể trật tự này bằng cô làng quý cô đoạt mạng. Sau đó lại thay quý cô đoạt mạng bằng Dạo Anh để chúng ta sẽ cùng xem những cặp đôi này sẽ tương tác và tấn công lẫn nhau. Khi đối đầu lẫn nhau nó sẽ kết quả ra làm sao và chúng ta hãy cùng xem nhé.
Rồi, như vậy là các bạn đã được xem qua cái lượt kiểm thử 3 cái sĩ quan này cho đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của mình rồi chứ. Và thông qua cái việc xem các video clip kiểm thử như vừa rồi, chúng ta đều thấy được rằng cái cặp đôi mà dựa trên 3 cái sĩ quan mà cái người đầu tiên yêu cầu về cái bài kiểm thử này, thì chúng ta sẽ thấy rằng cặp đôi tốt nhất ở trong tình huống này là Lady Shadow cộng với lại Lord of the Order. Đối với lượt kiểm thử đầu tiên mình phải làm 4 lần, là bởi vì có sự chênh lệch về điểm số, cho nên mình cần phải làm nhiều hơn để khẳng định được sức mạnh tuyệt đối của hai sĩ quan này. Còn đối với lượt kiểm thử thứ hai thì các bạn thấy rằng là cả hai bài kiểm thử thì cặp đôi này đều thể hiện sức mạnh vượt trội. Nó đến từ một số những cái lý do như sau. Mình không xét tất cả các sĩ quan khác mà chỉ xoay quanh 3 cái sĩ quan mà đề bài đưa ra. Thì trong đó cô làng Dạo Anh là một trong số những sĩ quan rất tuyệt vời mà mình đã recommend ở trong những video clip gần đây dành cho tất cả mọi người. Cô làng này phù hợp cho tất cả và đặc biệt lại là miễn phí. Cô làng này có khả năng sử dụng rất lâu, từ quãng thời gian mở đầu server cho đến khi các bạn có thể tham gia vào các cấp độ 4 hoặc là chơi sâu hơn lên các cấp độ cao hơn. Chúng ta vẫn có thể sử dụng được cô làng này bởi vì khả năng tiến hóa từ cấp độ 1, từ thế hệ thứ nhất lên đến thế hệ thứ 5 rất mạnh mẽ. Bộ kỹ năng thì không phải bàn bởi vì chỉ chuyên về tấn công, cho nên cô phù hợp với tất cả các binh chủng lục quân bởi vì cái khả năng linh hoạt của mình. Cô có thể triển khai cho các đơn vị bộ binh, triển khai trên xe tăng chiến đấu chủ lực, trên trực thăng, trên xe tăng hạng nhẹ, thậm chí trên cả pháo binh. Pháo binh thì các bạn cũng có thể triển khai cho dàn phóng tên lửa hoặc là pháo chống tăng, đều ok cả, rất tuyệt vời. Thủ nhà, đánh đồng, toàn bộ, toàn diện, thậm chí chơi trong đấu trường, rất công năng, rất đa năng và mình nghĩ là không còn gì phải bàn. Còn anh chàng ở trong quầy rượu của chúng ta, anh chàng này có một cái kỹ năng là tấn công đối với những đơn vị mà có khiên thì sẽ gây ra thêm được lượng sát thương là 20% nữa, nâng tổng số lượng sát thương lên đến 40%. Cho nên khi đối đầu với cặp đôi là Lady Shadow cộng với lại Madame Havoc thì anh chàng này thể hiện sức mạnh vượt trội hơn là bởi vì cái kỹ năng này. Khi mà hai đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực lao vào giao tranh lần đầu tiên thì nó sẽ xuất ra cái khiên có hệ số là 1000 thì cái chỉ số 20% này sẽ phát huy tác dụng. Ngoài ra thì càng đánh về lâu về dài, anh chàng này có khả năng chống chịu được các kỹ năng tướng của cô nàng Madame Havoc tung ra. Chúng ta còn có cái khả năng mà gây ra tỷ lệ chí mạng cực kỳ cao. Cho nên là trong cái video clip đầu tiên khi bạn xem ấy, là khả năng cái tỷ lệ chí mạng của kỹ năng nó không được xảy ra thường xuyên, thế nên là anh chàng này đã bị đuối ở trong cái lượt kiểm thử đầu. Tuy nhiên 3 cái video clip tiếp theo thì các bạn sẽ thấy rằng anh chàng này đã thể hiện sức mạnh của mình. Ok. Đó. Đấy, rồi anh chàng này còn có khả năng là convert cái lượng sát thương nhận được 25% lượng sát thương nhận được thành khiên. Cho nên càng về lâu về dài, đánh ở lâu ở trên chiến trường thì anh chàng này lại thể hiện được năng lực tốt hơn bởi vì khả năng chống chịu nó tốt hơn. Ok. Đó. Còn đối với cô làng Madame Havoc của mình thì nó lại là một sĩ quan miễn phí. Rõ ràng so sánh giữa một sĩ quan miễn phí và một sĩ quan phải kiếm ở trong quầy rượu nó sẽ hơi khập khiễng. Nhưng cô làng này là một cô làng ở thế hệ thứ 4, còn quầy rượu của chúng ta là anh chàng chốt trẻ tật tự chỉ là thế hệ thứ 3 mà thôi. Cho nên là nếu như xét một cách công bằng thì chúng ta vẫn có thể là đánh đồng được. Ok. Rồi, cô làng Madame Havoc của chúng ta là một sĩ quan tấn công chuyên biệt đấy. Đấy, nhưng mà năng lực của cô thì sẽ bị tụt dần theo thời gian trong giao tranh bởi vì khả năng mất đi các đơn vị lính thì cái lượng tích các cái điểm stack này nó sẽ bị yếu dần. Đấy, thành ra là đánh về lâu về dài là chúng ta sẽ không có nhiều lợi thế. Chúng ta chỉ có lợi thế khi mà số lượng lính nó nhiều. Đấy. Ok, nhưng mà mình cặp đôi mà vẫn thể hiện ưu thế vượt trội vẫn chính là Lady Shadow cộng với lại Lord of Order. Ok, còn nếu như các bạn có những cặp đôi khác thì hãy để lại phần bình luận thì mình sẽ cố gắng thực hiện cho các bạn xem là như thế nào thì sẽ hiệu quả. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và nên nhớ cái này chỉ là clip tham khảo bởi vì trên chiến trường của các bạn có rất nhiều những người chơi sử dụng các cặp tướng khác nhau. Và việc đối đầu với các cặp tướng khác nhau như vậy nó không phụ thuộc, nó không ở trong cái phạm vi của bài kiểm thử này. Các bạn nên nhớ là như vậy nhé. Rồi, hoan hỉ.